Tại sao là một món ăn vặt chưa từng có trên thị trường? Bánh tráng chiên phô mai. Sẵn sàng chưa nào? Tự thôi. Các bạn sẽ sử dụng bánh tráng gạo này, quét lên hai mặt bánh tráng một lớp nước để cho nó dẻo xuống. Phết là đây, lớp bơ, xúc xích, rút khô á, chà bông hoặc là bò khô, phô mai moza. Các bạn cắt thành từng thanh, hành lá, đập một quả trứng cút, gấp lại này, hai bên này giống như cuốn chả giò này, cuốn chặt lại. Ép dẹp nó ra để xíu mình chiên. Đó. Các bạn không sử dụng chà bông á thì các bạn có thể dùng khô bò này, cũng rất là ngon. Các bạn cho một ít dầu ăn vào chảo này, chảo chống dính nha. Cho cái bánh tráng vào chiên. Xong. Rồi các bạn sẽ cho một ít tương ớt lên trên, sốt mayonnaise nè. Rồi các bạn có thể thêm đây một ít chà bông, một ít hành phi. Mời cả lớp thưởng thức siêu phẩm. Nên thử.